chào các bạn, ngày hôm nay mình quay trở lại tiếp tục chia sẻ với các bạn những kiến thức về rượu vang. Và chủ đề ngày hôm nay của chúng ta đó là mình muốn chia sẻ đến các bạn 7 lưu ý khi uống rượu vang. Chúng ta cùng bắt đầu nhé. Thứ nhất là rót rượu vang vừa đủ. Rượu vang thì khác với những thức uống khác giống như bia thì chúng ta có thể rót đầy ly, rót tràn ly, thậm chí là để cho những cái bọt khí tràn ra ngoài rất là bắt mắt, đúng không ạ? Nhưng rượu vang thì ngược lại, chúng ta chỉ rót tối đa là 1/2 ly thôi. Và nhất là champagne và sparkling wine khác thì chúng ta có thể rót đến 2/3 ly. Đây là nguyên tắc trong rót rượu vang đấy các bạn ạ. Lưu ý thứ hai đó là chúng ta thông thường là khi mà mở vang thì chúng ta thưởng thức luôn. Điều này không nên nhá, và nhất là đối với vang đỏ thì chúng ta cần phải có thời gian thở ít nhất là 15 đến 20 phút trước khi mà chúng ta uống, thì nên để cho rượu vang tiếp xúc với không khí, tiếp xúc với oxy để rượu vang lên hương tốt, và từ đó chúng ta sẽ cảm nhận thấy hương vị đầy đủ nhất của rượu vang nhá. Một cái lưu ý tiếp theo đó là chúng ta nên ngâm rượu vang vào xô đá hoặc là bỏ rượu vang vào tủ lạnh trước khi sử dụng. Các bạn đã biết là ở Việt Nam, nhất là vào mùa hè thì khí hậu rất là nóng. Chính vì thế chúng ta khi mà thưởng thức ngay một chai rượu vang thì không nên. Có thể chúng ta sẽ ngâm rượu vang vào xô đá hoặc là bỏ vào trong tủ lạnh trước khi sử dụng. Các bạn đã biết là nhiệt độ phục vụ của rượu vang tốt nhất đối với rượu vang đỏ là từ 16 đến 18, 20 độ. Còn rượu vang trắng thì chúng ta có thể phục vụ từ 8, 10 đến 12 độ tùy vào từng chai rượu vang. Đó là những nhiệt độ phù hợp nhất để chúng ta thưởng thức rượu vang. Chính vì thế là các bạn có thể ngâm lạnh hoặc là bỏ vào tủ lạnh trước khi sử dụng là chúng ta đã đạt được cái nhiệt độ phù hợp khi thưởng thức rượu vang nhé. Một cái lưu ý nữa là chúng ta uống rượu vang liên tục. Rượu vang thì không giống bia, không giống rượu mạnh là chúng ta có thể cụm ly liên tục hay chúc nhau liên tục, hay là uống yo-yo. Rượu vang là cần một cái thời gian để chúng ta thưởng thức và cảm nhận thấy hương vị của nó. Chính vì thế là các bạn nên uống từ từ nhé. Chúng ta cần phải những cái quãng thời gian nghỉ để cảm nhận thấy rượu vang, hương vị của rượu vang tốt nhất. Một cái sai lầm tiếp theo đó là mà chúng ta đều rất là biết với nhau, đó là rượu vang đỏ thì đi với thịt đỏ, rượu vang trắng thì đi với thịt trắng. Nhưng mà đôi khi các bạn đều không áp dụng theo cái nguyên tắc này, bởi vì đơn giản là người Việt Nam thì rất thích uống rượu vang đỏ. Chính vì thế mà có thể áp dụng rượu vang đỏ để ăn cùng với hải sản hay thịt trắng, thịt gà vân vân. Điều này chúng ta không nên phá vỡ cái nguyên tắc này, bởi vì sẽ làm cho món ăn của chúng ta sẽ kém phần thú vị đấy ạ. Và rượu vang là sẽ chưa được ngon lắm đâu. Một cái lưu ý tiếp theo đó là chúng ta có thể chọn rượu vang qua màu sắc. Ví dụ như là đối với rượu vang đỏ thì chúng ta sẽ chọn những chai rượu vang có màu sắc tươi sáng, thì đó là những chai rượu vang càng trưởng thành và uống càng ngon đấy. Còn rượu vang trắng thì ngược lại nhá. Rượu vang mà có màu sắc càng đậm thì chứng tỏ rằng chai rượu vang này vintage khá là lâu rồi. Chính vì thế là uống sẽ không được tươi mát và ngon giống như những vintage trẻ đâu. Đây là lưu ý dành cho các rượu vang trắng đấy nhá. Và một cái lưu ý cuối cùng đó là có phải rượu vang càng chát thì càng ngon không? Điều này cũng rất là nhiều người hay lầm tưởng. Thực chất là như mình đã nói ở những video trước là rượu vang uống theo cảm nhận của từng người. Chính vì thế nên là rượu vang chát hay là rượu vang cân bằng còn tùy thuộc vào cảm nhận của mỗi người, chứ không phải là rượu vang càng chát càng ngon đâu nhé. Cảm ơn các bạn vì đã theo dõi video này. Cảm ơn các bạn.